Xin chào các bạn, Emmy đây. Đối với cả những bạn nào mà thích nhuộm tóc giống như là Emmy thì biết rằng là chúng ta sẽ có một nỗi niềm, đó là ước gì mỗi lần nhuộm tóc xong thì màu tóc của chúng ta sẽ last forever. Nhưng mà ai cũng biết rằng là giấc mơ chỉ là giấc mơ. Nhưng mà nói đi phải nói lại, tuy là không thể last forever được, nhưng sẽ có cách để cho màu tóc của chúng ta sau khi nhuộm xong 3 tháng này, 6 tháng này vẫn đẹp lung linh. Giống như là màu tóc của Emmy đây. Emmy đã nhuộm màu tóc này hơn 3 tháng rồi, và màu cam đồng, màu copper ấy, thì đến bây giờ cho dù là cũng đã có phai màu nhưng Emmy thấy cũng khá là ổn, đúng không? Nên là Emmy quyết định là làm video clip này nhân dịp là sắp đến Tết đến xuân về, thì sẽ giúp cho các bạn có được màu tóc thật là đẹp và thật là lâu trôi. Chúng mình cùng bắt đầu nhé. Nhưng mà trước đó thì đừng quên là hãy subscribe YouTube channel của Happy Skin và tham gia giveaway 250.000 Shopee của chúng ta. Let's go! Trước hết muốn tóc nhuộm bền đẹp ấy, thì chúng ta phải chọn được loại dầu gội đầu phù hợp. Cách đơn giản nhất là hãy tìm ở trên bao bì của sản phẩm những cụm từ ví dụ như là Color Protective chẳng hạn. Ngoài thị trường thì cũng có một số những sản phẩm như thế, như là của L'Oreal này, hoặc là của Joico. Những sản phẩm này thì Emmy cũng đã có dùng qua rồi. Đúng thật sự là cũng có tác dụng là kéo dài thời gian tuổi thọ của màu nhuộm của chúng ta. Tuy nhiên ý, nhược điểm của những sản phẩm này, cái thứ nhất là hơi khó mua, và cái thứ hai là giá cao. Đừng lo, Emmy đã có cách thứ hai dành cho bạn. Đó là chúng ta nên lựa chọn những loại dầu gội đầu mà có ít bọt, và tránh xa những loại dầu gội đầu mà ghi là deep cleansing hoặc là clarifying shampoo. Lý do là nếu mà những sản phẩm mà deep cleansing hoặc là clarifying shampoo ấy, thường sẽ rơi vào một trong hai nhóm sau. Nhóm đầu tiên đó là sử dụng những chất hoạt động bề mặt mà rất là mạnh, có thể nói là mạnh nhất ở trên thị trường, nhưng mà rất là phổ biến ở trong sữa tắm này, dầu gội đầu, thậm chí là trong sữa rửa mặt nữa. Đó là Slash hoặc là sodium lauryl sulfate. Những chất hoạt động bề mặt này ấy, thì rẻ mà, và cũng hiệu quả trong việc làm sạch nữa. Nhưng mà bên cạnh chuyện là đánh bay đi những bụi bẩn này, dầu thừa này, rồi gầu này ở trong tóc của chúng ta, thì có lẽ là cũng sẽ đánh bay đi một phần lớn màu tóc nhuộm của chúng ta nữa. Cái thứ hai là nếu thậm chí là không dùng Slash hoặc là không dùng sodium lauryl sulfate thì cũng có nhiều loại dầu gội đầu ấy thì tạo bọt rất nhiều. Người Việt Nam mình thì thích tạo bọt vì có cảm giác là sạch sâu, nhưng mà bọt đó giúp làm sạch sâu nhưng cũng sẽ không tốt cho màu tóc nhuộm đâu. Các bạn nên tìm kiếm những sản phẩm ấy mà Emmy nghĩ là nếu chúng ta biết đọc thành phần thì chúng ta chỉ cần là thấy tránh những chất mà Emmy vừa nói ra. Và nếu trong thành phần của chúng ta mà thấy có những chất nhẹ nhàng hơn, ví dụ như là sodium ophiin sulfonate, ammonium lauryl sulfate, thì chúng ta cũng sẽ khá là yên tâm. Và thường những loại dầu gội đầu này khi mà các bạn sử dụng ấy, các bạn thấy là ít bọt hơn. Ở đây còn thấy ghi cả chữ là giữ màu cho tóc nhuộm luôn. Còn nếu mà các bạn gội xong mà thấy là chưa sạch lắm ý, muốn có cảm giác là sạch lâu hơn ý, thì rất là đơn giản thôi. Chúng ta chỉ cần làm massage da đầu kỹ hơn một chút xíu. Thay vì là khoảng 2-5 phút là đã xả tóc, thì chúng ta có thể massage 10 phút. Và nhớ là dùng phần thịt của ngón tay thôi. Nhớ là massage làm sạch da đầu. Và chúng ta có thể sử dụng thêm một loại tonic nữa dành cho tóc, để khiến cho da đầu làm sạch sâu, giống như là dùng toner dành cho da mặt vậy đó. Lưu ý thứ hai đó là không được gội đầu ngay sau khi nhuộm. Lý do là bởi vì trong quá trình mà nhuộm tóc thì các bạn đã thấy là chúng ta được gội đầu đến 2-3 lần rồi, đúng không? Nên là tóc lúc đấy nó cũng đã sạch rồi, việc gì phải gội ngay đâu. Và quan trọng hơn, lý do chính ý, đó là nếu mà chúng ta gội ngay sau khi nhuộm thì sẽ khiến là bị trôi đi lớp màu mà chưa kịp thấm vào trong tóc. Thường thì sau khi nhuộm khoảng 2-4 tiếng thì thuốc nhuộm mới bám vào sợi tóc, và lúc đó nếu mà chúng ta có lau tóc này hoặc là chúng ta sờ vào tóc thì mới không dây ra tay. Nhưng mà điều đấy thì cũng không có nghĩa là sau 2-4 tiếng là chúng ta có thể gội đầu đâu. Như Emmy đã nói ở trên ấy, cho dù ít thì nhiều trong dầu gội chắc chắn là sẽ chứa những chất hoạt động bề mặt và sẽ khiến là thuốc nhuộm của chúng ta lại bong ra khỏi sợi tóc của chúng ta một cách nhanh hơn. Vì vậy cho dù có khó chịu nhưng mà cũng chịu được một chút xíu, sau khoảng 2-3 ngày thì hẵng nên gội đầu. Lưu ý tiếp theo là Emmy thấy là có nhiều bạn thì rất là siêng gội đầu, có thể là ngày nào cũng gội luôn. Nhưng nếu mà để giữ màu tóc nhuộm tốt ấy thì chúng ta tiết chế một chút xíu, một tuần gội khoảng 3 lần là đủ rồi. Những ngày còn lại nếu mà cảm thấy là tóc dính bết thì chúng ta có thể dùng dầu gội đầu khô. Nếu mà cảm thấy là hơi ngứa khó chịu ấy thì giống như Emmy nói lúc nãy là chúng ta có thể mua những sản phẩm như là hair tonic để xịt hoặc là xoa vào tóc thì cũng thấy dễ chịu hơn rất là nhiều. Lưu ý thứ tư đó là không gội đầu nước nóng. Cái này để Emmy giải thích bởi vì là cũng là chuyên môn của Emmy luôn. Emmy cũng đã từng làm quản lý thương hiệu chăm sóc tóc cũng phải 2 năm á, thì cũng được training rất là nhiều về vấn đề này. Thì nói một cách nôm na, mọi người hiểu rằng là lớp ngoài cùng của tóc của chúng ta đó là lớp vảy sừng keratin, và nó có rất là nhiều những vảy sừng mà xếp chồng lên nhau.
Thì nếu mà những vảy sừng này mà nằm ngay ngắn như thế này này thì tóc của chúng ta sẽ rất là mềm mịn và sẽ cũng không bị khô này, rồi có thể khóa được những dưỡng chất ở bên trong của tóc cũng như là màu của tóc nữa. Nhưng mà nếu mà chúng ta dùng nước nóng ý, thì tác động nhiệt sẽ khiến cho những vảy sừng này không còn được ngay ngắn như vậy mà cũng sẽ bị cong vênh lên. Đó là điều kiện để mà những hạt màu mà đang bám ở trong sợi tóc của chúng ta sẽ bị cuốn trôi đi sau mỗi lần mà chúng ta gội đầu. Nên là nếu có dù lạnh đến mấy mà không quen đi chăng nữa nhưng cũng chịu khó là chỉ dùng là nước tan giá thôi, nước ấm ấm thôi, chứ đừng dùng nước nóng để mà gội đầu. Có một mẹo mà em thấy có áp dụng ở một số các salon khi mà em đi ấy, thì các bạn nhân viên gội đầu sau khi mà xả tóc của chúng ta xong thì sẽ làm một bước, đó là lấy một thau nước lạnh, rất lạnh, thậm chí là cho vài cục đá vào trong đấy luôn và ngâm tóc trong vòng khoảng vài phút để đảm bảo là dưới tác động của nhiệt thấp như vậy thì các lớp vảy sừng ở trên bề mặt của chúng ta sẽ nằm yên một cách ngay ngắn để khóa lại dưỡng chất mà chúng ta vừa bổ sung cho tóc, cũng như là đảm bảo là những hạt màu cũng sẽ không bị cuốn trôi đi ra bên ngoài. Cái đấy cũng sẽ giải thích lý do tại sao nếu mà chúng ta tác động nhiệt nhiều theo những cách khác nhau, ví dụ như là dùng máy sấy này hoặc là dùng những dụng cụ tạo kiểu này, thì cũng ảnh hưởng đến màu tóc và khiến màu tóc của chúng ta dễ dàng bị trôi tuột hơn. Nên là nếu mà hạn chế được bao nhiêu thì tốt bấy nhiêu. Cái này nói vậy chứ em không hạn chế được, bởi vì là mỗi lần đi quay phim cho các bạn này, rồi mỗi lần chụp hình này thì em cũng phải tạo màu tóc. Nhưng chúng ta sẽ có những cách khác để bổ sung màu dành cho tóc. Sau khi sử dụng dầu gội xong thì chúng ta nên đến bước là sử dụng những sản phẩm đặc trị để có thể duy trì và cải thiện màu tóc nhuộm. Thì sản phẩm mà Emmy đã sử dụng rất là lâu mỗi lần nhuộm tóc đó chính là dòng sản phẩm của Lakme Technia Ultra Treatment. Và ở đây thì Emmy có hai tuyếp, tuyếp là Red Treatment, tuyếp này Emmy dùng gần hết rồi vì hồi ngày xưa nhuộm tóc màu đỏ. Còn bây giờ là chuyển sang tuyếp là Ultra Copper Treatment vì nhuộm màu cam đồng. Thì khác với cả những sản phẩm dưỡng tóc hoặc là ủ tóc khác, chủ yếu là để duy trì màu tóc, thì dòng này của Lakme có những hạt màu ở trong này luôn. Nên là mỗi lần mà dùng có cảm giác như là chúng ta nhuộm lại, phủ thêm tóc một lần nữa cái màu mà chúng ta đang có. Và chính vì vậy mỗi lần dùng xong thì chúng ta sẽ thấy là tóc của chúng ta lên màu thêm một chút xíu. Nhưng cũng vì thế nên là mỗi lần gội thì các bạn sẽ thấy là tóc của chúng ta hơi bị khô. Emmy thì không sử dụng hàng tuần mà chỉ khoảng 2 đến 3 tuần thì Emmy mới sử dụng sản phẩm này một lần thôi. Và đúng là màu tóc thì luôn luôn là giữ được ở trong một trạng thái rất là tốt. Cái hay của dòng này là có rất nhiều màu khác nhau phục vụ cho nhu cầu của chúng ta. Tím cũng có, bạch kim cũng có luôn, rồi đỏ thì có chắc chắn rồi, copper cũng có, vàng, blondie cũng có luôn, rồi kể cả những màu tối như là nâu cũng có luôn. Nên là tha hồ lựa chọn. Nếu các bạn không muốn đầu tư cho một sản phẩm như thế này, ok luôn, sẽ có một cách khác nhưng mà hơi tốn thời gian hơn một chút xíu. Đó là Emmy sẽ make cho các bạn một công thức DIY có tên gọi đó là Highlight Booster mà Emmy tham khảo ở trong một cuốn sách chuyên về DIY của Emmy. Thì nguyên lý là chúng ta sẽ sử dụng màu sắc của các thành phần tự nhiên. Ví dụ màu đen thì đã có bồ kết này, màu nâu thì sẽ có lá hương thảo hoặc là vỏ cây ốc chó nghiền, hoặc là màu vàng thì có hoa hướng dương, hoa cúc. Màu đỏ thì sẽ sử dụng là hoa hồng hoặc là hoa dâm bụt. Cách mà chúng ta sẽ làm đó là đun sôi thành phần này cùng với cả nước, xong rồi để nguội, sau đó là sẽ xả tóc, cũng không cần phải xả lại với nước luôn. Thường ấy, những hỗn hợp này thì có thể giữ ở trong tủ lạnh được khoảng 7 ngày, tức là chúng ta có thể dùng liên tiếp ở trong 7 ngày đó. Đun sôi ra xong rồi xả tóc ấy, thì em thấy là những hỗn hợp đó sẽ khiến cho tóc của chúng ta hơi bị rít một chút xíu. Nên là nếu mà chúng ta muốn là tóc của chúng ta vẫn mềm mại ấy, thì sẽ đảo ngược thứ tự lại một chút xíu, là chúng ta sẽ dùng dầu xả trước, xả xong xuôi, sau đó là mới dùng hỗn hợp đó để xả lại tóc và không cần xả với nước. Vì cũng không muốn là vừa để được có vài phút xong rồi sau đó là xả bằng nước thì lại trôi hết cả đi, cũng không có mấy tác dụng. Và thay vì là sử dụng quá nhiều thì thường là Emmy chỉ khoảng 1 đến 2 tháng thì sẽ sử dụng một lần khoảng vài ngày như vậy mà thôi. Lưu ý tiếp theo là phải sử dụng kem xả. Mọi người sẽ nghĩ rằng là sử dụng kem xả thì liên quan gì đến chuyện là giữ màu tóc nhuộm, liệu là có bắc cầu quá hay không? Nhưng thực ra là không hề một chút xíu nào, bởi vì là sẽ có ảnh hưởng trực tiếp luôn. Giống như là lúc nãy Emmy nói rồi, nhưng mà Emmy sẽ giải thích chi tiết hơn một chút xíu. Đó là về cấu tạo tóc của chúng ta thì sẽ bao gồm có 3 phần. Phần tủy ở bên trong thực ra cũng chả có mấy tác dụng, mà không phải là ai cũng có nên là thôi bỏ qua. Sẽ có 2 phần nữa, đó là phần thân tóc và phần bên ngoài gọi là lớp biểu bì của tóc. Thì phần thân tóc sẽ là nơi quyết định màu sắc tóc tự nhiên của chúng ta.
Và phần bên ngoài đó là lớp biểu bì ấy, thì như đã nói lúc nãy rồi, nó sẽ quyết định là xem tóc của chúng ta có mềm mượt hay không, có bị khô ráp, có bị chẻ ngọn hay không. Mỗi lần nhuộm tóc, nếu mà chúng ta tẩy tóc thấy là màu tóc của chúng ta thay đổi, đúng không? Thì chắc chắn là sẽ ảnh hưởng đến lớp cortex ở giữa. Còn nếu mà chúng ta nhuộm phủ ấy, thì các hạt màu sẽ bám rất là chắc và từng chồng tế bào sừng ở lớp biểu bì. Để mà giữ màu tốt thì chắc chắn là lớp biểu bì của chúng ta sẽ phải nằm ngoan ngoãn, đấy, nằm ngay ngắn thẳng hàng như lúc nãy Emmy đã từng nói. Nếu để làm được điều đấy thì không còn cách nào khác, chúng ta phải thường xuyên bổ sung dưỡng chất dành cho tóc của chúng ta, những chất là làm mềm ở bề mặt nữa, thông qua các sản phẩm như là kem ủ này, rồi thông qua các sản phẩm là kem xả này, rồi thậm chí đó là kem dưỡng leave on sau khi mà chúng ta gội đầu xong. Những sản phẩm dưỡng tóc mà em thích ấy, đầu tiên phải kể đến là dầu xả của L'Oreal Professional dòng Smart Bond. Em này dùng rất là ổn, dùng thì thấy là tóc không bao giờ bị chẻ ngọn và cũng không quá khô. Và một em nữa mà ngon bổ rẻ em biết là rất nhiều người dùng, các beauty blogger cũng dùng và khen tấm tắc luôn. Đó chính là em Dove kem xả dòng phục hồi hư tổn này. Nhưng nhớ là em này thì đừng có dùng sát chân tóc nhá, dễ bị gầu lắm. Thì khi mà em này sử dụng ý thì có cảm giác là trời ơi, tóc của tôi tại sao có thể mềm đến như thế được. Mềm oặt ẹo luôn, mềm ơi là mềm. Tất nhiên ý, nếu mà mọi người nhìn thành phần thì mọi người sẽ thấy rằng là thành phần chủ yếu đấy là silicone. Nên là khiến có cảm giác là mềm ở trên bề mặt như vậy. Nhưng mà thực ra thì rất nhiều sản phẩm có silicone mà không có silicone thì cũng khó mềm lắm. Nhưng mà bên cạnh đó thì thành phần của em này cũng không tệ một chút xíu nào. Cũng có một số những thành phần mà cấp ẩm cho tóc, ví dụ như là gluconolactone hay là lactic acid này, hoặc là dưỡng ẩm rất tốt là trehalose, một loại nấm, và dầu hoa hướng dương. Nên là đó là lý do tại sao mà Emmy gắn bó với em này. Tính ra đến bây giờ chắc cũng hơn 3 năm rồi. Một sản phẩm dưỡng nữa mà Emmy cũng đã dùng rất lâu rồi, đó chính là dầu dưỡng tóc. Và có hai loại dầu mà đến bây giờ Emmy vẫn rất tâm đắc. Đầu tiên đó chính là Moroccan Oil. Em này thì quá kinh điển rồi, không nói làm gì nữa. Bên cạnh Moroccan Oil Treatment ấy, thì nếu mà rẻ hơn một chút xíu thì mọi người có thể tham khảo là dầu dưỡng tóc của Đài Loan, hiệu là Shan 19110 với cả Moroccan Oil. Và Emmy cũng đã dùng hết cái chai này rồi, nên là bây giờ không biết là phải mua em này ở đâu. Còn nếu không thì sẽ quay trở lại với Moroccan Oil. Còn ai ấy mà cầu kỳ và cẩn thận hơn một chút xíu thì mọi người có thể sử dụng thêm xịt giữ màu tóc, đặc biệt là mỗi lần tạo kiểu. Lưu ý cuối cùng đó là bảo vệ tóc của chúng ta trước ánh nắng và khói bụi. Tia UV ở trong ánh nắng mặt trời thì không chỉ là tệ hại đến cho da của chúng ta đâu, mà cũng sẽ khiến là oxy hóa màu tóc nhuộm. Và đặc biệt là những màu mà trendy như bây giờ, như là màu lạnh này, màu khói này, thì sẽ tuột màu và bay rất là nhanh. Đó là lý do tại sao nếu mà đi trời nắng ấy, ngoài chuyện là khẩu trang dành cho mặt thì chúng ta cũng phải cột tóc thật là gọn gàng vào, xong rồi che chắn tóc. Em rất là sợ mấy quảng cáo mà dành cho tóc ấy, xong rồi nói rằng là chỉ cần dùng dầu gội hoặc là kem dưỡng thôi ấy. Xong rồi cứ thấy là tóc cứ để thả bay ra ở trong gió mà đi ở ngoài đường ấy. Thì thực tế là mọi người biết rồi, thậm chí là có dùng đến kem chống nắng còn không thể bảo vệ được 100% khỏi tia UV, nói gì là đến dầu gội với cả kem dưỡng. Nên là ngoài việc mà phải che chắn rất là cẩn thận ra thì chúng ta có thể sử dụng thêm một số các loại xịt tóc mà có SPF này, hoặc là dùng dầu dưỡng cũng được. Bởi vì chúng ta cũng biết rồi, ở trong dầu ấy thì cũng có khả năng bảo vệ tóc hoặc là da trước ánh nắng mặt trời, không ít thì nhiều, SPF 2, 3, 4 gì đấy thôi cũng được. Thà có còn hơn không. Bên cạnh tia UV thì còn có cả khói bụi ô nhiễm nữa, mà chúng ta biết là mức độ ô nhiễm của các thành phố ở Việt Nam thì luôn vào hàng top của thế giới rồi. Thì những hạt bụi nhỏ li ti ở trong không khí có thể len lỏi vào trong lớp biểu bì của tóc và khiến tóc của chúng ta sẽ khô hơn, rồi những lớp biểu bì lại tiếp tục cong vênh lên và khiến không chỉ là tóc của chúng ta bị hư tổn mà màu tóc nhuộm cũng sẽ theo đó mà bay đi luôn. Đấy, bao nhiêu bí quyết để có màu tóc nhuộm đẹp thì Emmy đã rút ruột và chia sẻ hết cho các bạn rồi. Nên là những bạn mà trước đây có comment hỏi là tại sao tóc của chị đẹp thế, rồi màu tóc của chị nhuộm là màu gì đẹp thế, thì các bạn đã biết lý do tại sao rồi. Mà kể ra cả liệu trình chăm sóc tóc của Emmy hình như cũng không đơn giản lắm thì phải, cũng hơi bị nhiều sản phẩm, cũng hơi bị tốn kém một chút xíu. Nhưng mà cũng giống như là chăm sóc da ấy, thì muốn đẹp thì cũng phải chịu khó, đúng không? Đẹp tự nhiên, nhưng mà không tự nhiên mà đẹp được. Nên là hy vọng là các bạn sẽ có được một mái tóc cũng như là làn da thật là đẹp. Chủ đề tiếp theo mà Happy Skin dự định sẽ làm đó là các bạn nhớ comment để Emmy cũng như là Happy Skin sẽ tiếp tục ra những video clip phù hợp với các bạn nhé. Hẹn gặp lại, bye bye.
View.